Đảo lập nên truyền thống kiên quyết tự đảm, khắc phục khó khăn, đoàn kết hiệp đồng, giữ nghiêm pháp luật các nhân dân. Nhiệt liệt chào mừng Hội nữ sĩ quan quân y đã tiến vào lễ đài. Cùng với đội ngũ thầy thuốc quân y, các nữ sĩ quan quân y luôn có mặt ở những nơi khó khăn gian khổ, ác liệt nhất, vừa chiến đấu phục vụ chiến đấu, cấp cứu điều trị thương bệnh binh, chăm sóc bảo vệ sức khỏe bộ đội và nhân dân. Ngày nay, đội ngũ bác sĩ quân y luôn tích cực học tập, nghiên cứu khoa học, phấn đấu rèn luyện theo phương châm sáng về y đức, sâu về y lý, giỏi về y thuật, xứng đáng với lời bác Hồ dạy, lương y như tự mở. Khoa học công nghệ thông tin phát triển mạnh mẽ, lực lượng tác chiến không gian mạng quân đội nhân dân Việt Nam không ngừng phát triển lớn mạnh không gian mạng, bảo đảm an toàn tuyệt đối hệ thống thông tin quân sự quốc phòng, hệ thống thông tin trọng điểm quốc gia, góp phần Tiến vào lễ đài là cố gắng lực lượng gìn giữ hòa bình của quân đội nhân dân Việt Nam. Hành trình 10 năm xây dựng trở thành các lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam luôn quán triệt sâu sắc từ đối với ngoại của Đảng, nêu cao tinh thần độc lập, tự chủ, hòa bình đến và người dân địa phương. cuối chiến sĩ lục quân, lực lượng nòng cốt của quân đội nhân dân Việt Nam đang tiến vào lễ đài. Ra đời trong phong trào cách mạng sục sôi, lực lượng lục quân không ngừng lớn mạnh, lập nên nhiều chiến công hiển hách trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới. Đang tiến vào lễ đài là bộ chiến sĩ đảng công với truyền thống đặc biệt tinh nhuệ, anh dũng tuyệt vời, mưu trí táo bạo, anh nhẫn thắng lớn. Bộ đội đặc công đã làm cho quân thù kinh hồn bàn vía, đóng góp xứng đáng và thắng lợi trong các cuộc đấu tranh thống nhất đất nước. Ngày nay, bộ đội đặc công ra sức rèn luyện, nâng cao trình độ phi chiến thuật, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ tổ quốc trong tình hình mới, xứng đáng với truyền thống đơn vị anh hùng được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Vẻ vang của tình báo quốc phòng Việt Nam, chiến sĩ đặc biệt luôn mài sắc ý chí, ngày đêm luyện rèn, tinh thông nghiệp vụ, kỷ luật nghiêm, sẵn sàng chiến đấu cao, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng là lực lượng đặc. Nhiệt liệt chào mừng Hội nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc, nêu cao tinh thần yêu nước, phát huy truyền thống đoàn kết, tự lực, tự cường. Nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc không quản ngại gian khổ, hy sinh, tích cực tham gia kháng chiến, chăm sóc bộ đội, thương binh, vận chuyển lương thực, thực phẩm, vũ khí, làm người tham quân, cùng với cùng cả nước đóng góp hơn 2 triệu ngày công trong chiến dịch Điện Biên Phủ, góp phần làm chỉ sự trời đất Điện Biên toàn thắng, kết thúc cuộc kháng chiến.